Je ne vais pas vous parler d'embolie pulmonaire aiguë, puisque bon, maintenant tout le monde connaît bien, et on va parler plutôt d'hypertension artérielle pulmonaire. Tôi không nói về cái huyết khối phổi cấp tính thì chắc chắn các chị em đã biết rất là nhiều, và tôi nói về cái phần mãn tính. Alors, tout d'abord, sur le cliché thoracique standard, on peut voir déjà des anomalies. Đầu tiên hết thì trên cái phim X-quang thường quy thì chúng ta cũng bắt đầu có thể nhìn thấy những cái bất thường. Avec notamment des anomalies cardiaques, avec le comblement de l'arc moyen gauche, où vous voyez ici la radio thoracique et le scanner thoracique du même patient, où en fait ce comblement de l'arc moyen gauche correspond à la dilatation de l'artère pulmonaire. Và như vậy thì trên cái phim X-quang thường quy thì các anh chị bắt đầu thấy những cái dấu hiệu bất thường đầu tiên, đó là cái cung giữa trái này nó phồng to ra, và các anh chị sẽ thấy là cái cung này nó phồng lớn ra trên phim X-quang thường quy thì nó tương ứng với cung động mạch phổi, nó bắt đầu lớn lên ở trên cái các vi tính mặt phẳng tại tàu. S'y associe une hypertrophie cardiaque droite, et puis également sur le cliché thoracique, on va avoir une dilatation des artères proximales qui vont en fait être à l'origine d'une hypertrophie des deux îles pulmonaires avec des artères proximales qui sont très dilatées. Và cái điểm bất thường tiếp theo nữa là chúng ta có thể thấy cái cung dưới phải này nó lớn, tương ứng với cái nhĩ phải. Bất thường về mạch máu thì các anh chị sẽ thấy cái gốc động mạch phổi của hai bên nó lớn lên, nó giãn lớn lên, rất là rõ là chúng ta nhìn vào cái hai cái rỗ phổi ấy, chúng ta sẽ thấy nó lớn. En pratique, le cliché thoracique standard va pouvoir nous donner des signes en faveur d'une hypertension pulmonaire, mais en aucun cas le cliché thoracique standard va être discriminant pour donner l'étiologie de cette hypertension pulmonaire. On va avoir les signes d'hypertension pulmonaire, mais le cliché thoracique ne va pas être discriminant pour le diagnostic post-embolique de l'hypertension artérielle pulmonaire. Và như vậy thì các anh chị sẽ thấy là trong thực hành thực tế thì trên cái phim X-quang phổi thì chúng ta gần như chỉ thấy được cái dấu hiệu nghi ngờ là có tăng áp phổi thôi, tức là từ những cái dấu hiệu của cái cung giữa trái rồi dấu hiệu của cung dưới phải, rồi các anh chị sẽ thấy các cái mạch máu lớn ở rỗ phổi nó tăng lên, nhưng mà để gọi là một cái chẩn đoán chắc chắn thì chúng ta cần phải nghiên cứu nhiều nữa. Et finalement, ça va être l'angioscanner qui va nous permettre d'avancer un petit peu plus dans le diagnostic et dans l'étiologie de cette hypertension pulmonaire, où au scanner, on va avoir une dilatation du artériel pulmonaire avec une dilatation du tronc de l'artère pulmonaire supérieure à 29 mm, ou un rapport entre l'aorte ascendante et le tronc artériel pulmonaire qui va être inférieur à 1. Như vậy thì các anh chị sẽ thấy rằng cái kỹ thuật tiếp theo mà chúng ta phải làm để có thể chẩn đoán được tăng áp phổi mãn tính thì đó là chúng ta phải làm cắt lớp vi tính mạch máu phổi, tức là angioscanner CTA của động mạch phổi ấy. Thì trên CTA của mạch phổi điều đầu tiên chúng ta thấy đó là cái thân động mạch phổi lớn. Chúng ta có thể so sánh cái thân động mạch phổi lớn với cái gốc động mạch chủ là nó lớn hơn. Tỷ lệ này đầu tiên là cái khẩu kính của nó sẽ lớn hơn 29 mm, hoặc là cái tỷ lệ này nó sẽ động mạch chủ và động mạch phổi nó sẽ nhỏ hơn 1. Các anh chị ghi lại các con số cho nhớ nhé. Alors attention, ce critère-là n'est pas forcément fiable en cas de fibrose pulmonaire. Và các anh chị thấy là cái thông số này, các cái chỉ số này nó không phải là lúc nào cũng đúng, ở đặc biệt trong trường hợp là xơ phổi. Et puis, au-delà du tronc artériel pulmonaire, on va avoir une dilatation des artères pulmonaires avec un rapport artère du calibre artère-bronche qui va être supérieur à 1,1 dans 3 des 4 lobes. Et puis, cette dilatation proximale artérielle pulmonaire va se voir avec, associée à une raréfaction périphérique de la vascularisation artérielle pulmonaire avec une réduction du calibre rapide des artères pulmonaires en périphérie. Các anh chị sẽ thấy cái phần dấu hiệu tiếp theo đó là cái sự giảm ra của các cái động mạch phổi gốc. Ở đây các anh chị sẽ thấy các cái nhánh gốc của động mạch phổi nó giảm, và nếu mà tính tỷ lệ với khẩu kính giữa động mạch mà trên phế quản là nó lớn hơn 1,1 trên 3/4 cái trường phổi, tức là các anh chị sẽ thấy cái phần động mạch phổi nó lớn hơn khẩu kính của phế quản rất là nhiều.
một cái điểm nữa đó là khẩu kính của động mạch phổi ở trong này nó to, nhưng mà ra ngoài xa nó giảm một cách đột ngột, tức là cái sự giảm cái khẩu kính một cách đột ngột của động mạch phổi. Alors, dans le cadre de la thromboembolie chronique, on va pouvoir avoir une occlusion totale du vaisseau, comme c'est le cas ici par exemple. Chúng ta có thể nhìn thấy cái hình ảnh nó tắc hoàn toàn, huyết khối lấp đầy hoàn toàn một cái nhánh của động mạch như thế này. Các anh chị thấy nó tắc luôn và cái nhánh nó xẹp hẳn luôn. Et comme il s'agit d'une occlusion chronique, on a une réduction du calibre du vaisseau occlu. Và trong trường hợp mà tắc mãn tính thì cái khẩu kính của mạch máu nó giảm như thế này. On peut également avoir une occlusion partielle du vaisseau avec cet aspect de thrombus pariétalisé, marginé sur la paroi du vaisseau. Các anh chị cũng có thể là thấy hình ảnh là huyết khối nó bám phân, tức là huyết khối nó là một cái mảnh nhỏ nó bám thành ở trên chỗ thành của động mạch như thế này. Đây, một phần nhỏ thôi, chứ không phải là chiếm toàn bộ như thế này. Et vous voyez bien ici la dilatation du tronc artériel pulmonaire. Và các anh chị so sánh cái khẩu kính của thân động mạch phổi với lại động mạch chủ thì chúng ta thấy nó có sự khác biệt, nó giảm ra. Donc les occlusions partielles, on va avoir donc un rétrécissement du calibre vasculaire avec des irrégularités intimales. On peut avoir en fait cet aspect qui fait un pseudo-épaississement de la paroi du vaisseau. Vous voyez par exemple ici, où en fait il s'agit d'un thrombus qui est marginé, qui est collé à la paroi. Et c'est pas un épaississement de la paroi, c'est vraiment un thrombus. Et puis on peut avoir également des aspects de sténose. Je vais vous en montrer des exemples après. Ở đây thì các anh chị thấy là cái tắc nghẽn bán phân mãn tính nhé. Thì cái điều đầu tiên là các anh chị sẽ thấy là có các cái mảng huyết khối và nó bám lên cái thanh mạch máu, và nó có cái hình ảnh là nó không đều, nó dày lên không đều và nó làm cho cái lông này hẹp lại. Và các anh chị sẽ phân biệt một cái là cái này là cái huyết khối nó bám thanh chứ không phải là dày cả cái nối rung mạc của thanh mạch máu, giống như những trường hợp mà bệnh lý của thanh mạch. Ở đây thì là huyết khối nó bám lên và đương nhiên nó sẽ tạo nên một cái hình ảnh là nó hẹp lông của cái nhánh động mạch này, và cô sẽ chỉ rõ hơn một cái phần sau. Đây các anh chị thấy. Donc il y a un aspect qui est très particulier, qui est un aspect qu'on va appeler web, qui est en fait une pseudo-membrane flottante avec cette image linéaire dans le vaisseau. On en voit un petit ici également, où en fait il s'agit, ceci génère des sténoses en fait artérielles pulmonaires. Et en fait c'est assez caractéristique de la thromboembolie chronique, ces images en fait qui donnent un aspect un petit peu de dissection finalement, et en fait il s'agit d'une petite membrane fibreuse, mais on peut également avoir cet aspect calcifié du thrombus quand il est chronique. Tức là ở đây các anh chị nhìn kỹ, quan sát kỹ cái hình, ví dụ như cái hình này thì các anh chị thấy ngoài cái hình ảnh của cái huyết khối bám thanh mãn tính ở trên này thì các anh chị có một cái mảnh thì cái giải rất là mạnh ở ngay chính giữa đây, thì đây chính là cái hình ảnh của bóc tách động mạch, tức là cái lớp áo trong, lớp nối rung mạc, lớp nối mạc nó tách ra và nó bay lên cái phất phơ ở đây. Thì tiếp theo nữa, ví dụ như ở cái hình ảnh này thì chúng ta còn thấy thêm được cái hình ảnh của vối hóa ở cái chỗ của huyết khối bám thanh này, thì đây càng chứng minh là một cái huyết khối mãn tính. Et puis parallèlement à ces occlusions et ces sténoses artérielles pulmonaires, vous voyez par exemple ici l'artère pulmonaire est sténosée, on va avoir une dilatation de la vascularisation systémique qui se met en place avec un recrutement de la circulation systémique bronchique, avec une dilatation des artères bronchiques, avec des artères bronchiques, vous voyez ici, qui sont très tortueuses, très dilatées, et qui ont un calibre qui va être supérieur à 1,5 mm. Và như vậy thì trong cái bối cảnh của huyết khối của động mạch phổi mãn tính thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái lông của động mạch phổi nó hẹp và sẽ xuất hiện các cái nhánh của tuần hoàn bàng hệ, tức là các nhánh của động mạch hệ thống, và đặc biệt là động mạch phế quản nó sẽ giảm to ra và nó ngoằn ngoèo, thì có khi là nó có khẩu kính lên đến hơn 1,5 mm và nó bắt đầu lấy lại
cái lưu thông máu để mà nó đi nuôi dưỡng. Et puis évidemment, il va y avoir, suite à cette occlusion artérielle pulmonaire, un retentissement cardiaque, avec apparition d'une insuffisance cardiaque droite, avec une dilatation des cavités cardiaques droites. Vous voyez que le ventricule droit est très dilaté, avec un rapport ventricule droit sur ventricule gauche qui va être supérieur à 1, sur les coupes axiales natives ou 4 cavités, mais vous pouvez regarder que les coupes axiales natives et vous voyez ce rapport ventricule droit sur ventricule gauche qui est supérieur à 1. On va avoir également une dilatation de la veine cave inférieure et un reflux de contraste dans les veines sus-hépatiques, témoin d'un reflux cavo-sus-hépatique. Và như vậy thì trên hình ảnh của cái CTA này chúng ta có thể phát hiện thêm một số cái dấu hiệu nữa của cái suy tim phải. Thì đầu tiên hiện là chúng ta thấy nhĩ phải lớn, rồi tiếp nữa là thất phải nó cũng giảm to và nó tỷ lệ thất phải so với thất trái nó lớn hơn rất là nhiều. Bạn chỉ để ý là thất trái nó nằm ở dưới và thất phải nó sát với thân ngực hơn. Đây. Và tiếp theo nữa thì và cái tỷ lệ này là nó sẽ lớn hơn 1, thất phải đến thất trái lớn hơn 1. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có là tĩnh mạch chủ là nó giảm, tĩnh mạch chủ dưới nó giảm và đồng thời có các cái tĩnh mạch trên gan nó giảm ra và chúng ta sẽ thấy có cái dòng trao ngược của thủ cản quang ở trên các cái tĩnh mạch trên gan. Alors cet aspect se voit également dans l'embolie pulmonaire aiguë, mais à ce moment-là, elle est transitoire. Ici, on est dans le cadre de la thromboembolie chronique. Tức là chỗ này là nói thêm một xí, đó là cái mặt cắt đây thường nó sẽ mặt cắt ngang nguyên bản của tim hoặc là mặt cắt 4 vuông thì chúng ta sẽ đánh giá được cái sự giảm của nhĩ phải cũng như là cái tỷ lệ thất phải lớn hơn thất trái. Cái hình ảnh của trao ngược ở tĩnh mạch trên gan này thì chúng ta cũng có thể gặp ở trong cái nhồi máu phổi cấp. Tuy nhiên trong nhồi máu phổi cấp thì cái sự trao ngược này chỉ là thoáng qua, còn trên chỗ mãn tính thì chúng ta sẽ thấy nó xuất hiện thường xuyên. Alors, on voit également sur le retentissement cardiaque, on va avoir ce qu'on appelle un septum paradoxal, c'est-à-dire que ici vous avez le ventricule gauche, ici le ventricule droit, et normalement le septum est concave du côté du ventricule gauche, ce qui n'est pas le cas ici. Pourquoi? Parce que les pressions dans le ventricule droit sont beaucoup trop importantes et repoussent le septum vers le ventricule gauche. Ở đây thì các anh chị sẽ thấy thêm một dấu hiệu nữa để các anh chị quan sát vách lên thất. Đây chính là cái vách lên thất, các anh chị thấy đây là qua mạch chủ này, thì đây là đường ra của thất trái và đây chính là cái buồng thất trái. Xin lỗi, đây là động mạch phổi, xin lỗi các anh chị, đây là động mạch phổi và đây chính là cái thất phải và buồng tổng của thất phải đây, máu nó lên như thế này. Thì bên này là thất trái với cái vách lên thất ở đây. Thì bình thường á, thì cái áp lực từ bên thất trái nó sẽ lớn hơn và cái vách lên thất nó sẽ bị đổ về phía bên thất phải. Nhưng trong trường hợp mà tăng áp phổi mãn tính là cái vách lên thất này nó sẽ bị đẩy lôi về phía bên thất trái như trường hợp này, vì cái áp lực bên này nó lớn hơn và cái buồng tim này nó sẽ giảm hơn. Et puis parallèlement, avec l'augmentation constante des pressions artérielles pulmonaires, on va avoir un épaississement de la paroi libre du ventricule droit qui est soumis à des pressions augmentées et avec une paroi libre du ventricule droit supérieure à 4 mm qui est le témoin d'une hypertension artérielle pulmonaire chronique. Và như vậy các anh chị sẽ thấy là cái dấu hiệu này mình gọi là vách lên thất đảo ngược, là cái từ thuật ngữ của nó là vách lên thất đảo ngược. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là các anh chị sẽ thấy là khi mà cái áp lực ở trong cái thất phải và trong hệ thống tim phải là luôn luôn lớn thì cái thanh tim của tim phải là nó bị dày lên, nó có bóng, nó kháng cự và nó dày lên và cái bề dày của thanh thất phải này nó sẽ lớn hơn 4 mm, nên các anh chị sẽ đo được cái bề dày này. Bình thường thì chúng ta thấy sẽ thất phải thanh rất mỏng, vách lên thất cũng mỏng, chỉ có thất trái là thanh nó dày hơn, nhưng bây giờ thì thấy là tỷ lệ nó tương đương. Et puis quand on va regarder le parenchyme pulmonaire, on va avoir un parenchyme très hétérogène avec une perfusion en mosaïque. C'est-à-dire que on va avoir des zones saines qui seront très vascularisées, puisque en fait la vascularisation dans les zones pathologiques ne pourra pas se faire normalement. Donc on a une redistribution
du flux artériel pulmonaire dans ces zones où les artères ne sont pas sténosées. Et si vous regardez, en fait, ces zones saines sont en vert dépoli, comparativement aux zones pathologiques qui sont plus hypodenses. Et regardez le calibre des artères entre les zones saines, en tout cas avec des artères non sténosées, et les zones pathologiques où les artères sont de tout petit calibre. Merci. Và như vậy thì các anh chị sẽ thấy rằng các anh chị sẽ thấy rằng là khi mà chúng ta quan sát cái nhu mô phổi á, thì chúng ta sẽ bắt đầu thấy có cái hình ảnh của rối loạn tưới máu của nhu mô phổi. Ở đây chúng ta quan sát kỹ thì chúng ta sẽ thấy là có cái dạng gọi là dạng khảm, dạng mosaic á. Và cái vùng mà được, tức là cái động mạch phổi là không bị tắc thì nó được tưới máu đầy đủ và nó có cái hình ảnh là nó mờ hơn với nhiều mạch máu hơn và mạch máu có khẩu kính lớn hơn. Riêng những cái phần mô phổi mà bị bệnh lý do cái động mạch bị tắc bản phân thì chúng ta sẽ thấy là cái nhu mô phổi nó ít được tưới máu hơn, các cái mạch máu nó thưa hơn và nó nhỏ hơn và cái đậm độ của nhu mô phổi nó cũng khác. Et puis, en fait, quand on regarde cette mosaïque pulmonaire, en fait, on peut avoir deux étiologies de mosaïque pulmonaire, soit d'origine artérielle, soit d'origine bronchique. Et quand on est dans le cadre de la thromboembolie chronique, c'est une mosaïque d'origine artérielle et il n'y a pas de modification entre l'inspiration et l'expiration. Vous voyez ici l'inspiration, ici l'expiration. Il n'y a pas de modification de ces zones de mosaïque. Có cái ý này rất là hay, các anh chị để ý nhé. Tức là khi mà chúng ta có cái nhu mô phổi mà rối loạn tưới máu kiểu mosaic á, thì mình sẽ có hai nguyên nhân, hai nguồn gốc. Một là nguồn gốc động mạch, mà một là nguồn gốc từ động mạch phổi, và một là nguồn gốc từ động mạch phế quản. Thì nếu như từ nguồn gốc từ động mạch phổi á, là các anh chị để ý trong nhu mô phổi thì các anh chị sẽ thấy là ở đây nó không liên quan đến nuôi dưỡng nhu mô phổi. Chính vì vậy là khi ở thì hít vào và thì thở ra, các anh chị không thấy có một sự khác biệt nào cả. Đây là trường hợp của tắc nghẽn phổi mãn tính. On peut avoir également dans 2/3 des hypertensions artérielles pulmonaires post-emboliques des bronchomégalies, des petites dilatations des bronches, même si ce n'est pas du tout le signe prédominant généralement. Trong 2/3 trường hợp của tăng áp phổi mãn tính thì chúng ta có thể thấy cái tăng khẩu kính của phế quản nhưng mà không có những cái dấu hiệu bất thường của phế quản kèm theo. Et en fait, généralement, c'est une réponse à l'hypoxie chronique. Và đây là cái đáp ứng của cơ thể do cái tình trạng là thiếu oxy mãn tính. Donc ici, vous avez un exemple d'un patient qui avait une hypertension artérielle pulmonaire post-embolique, où vous voyez une dilatation du tronc artériel pulmonaire. Et puis, si vous regardez bien ici, l'artère lobaire moyenne est totalement occluse. Et puis, quand on regarde un petit peu plus bas, alors ici, on a un thrombus marginé, un thrombus qui est collé à la paroi, et puis des petites images linéaires de Webb ici en basse gauche. Các anh chị sẽ thấy rằng là trong trường hợp mà chúng ta quan sát các cái mạch máu khác thì đầu tiên trong hình ảnh này các anh chị sẽ thấy là cái thân động mạch phổi nó có dạng lớn lên. Các anh chị để ý tới các cái nhánh thì các anh chị sẽ thấy cái nhánh của động mạch phổi, cái nhánh này nó bình thường, nó kích thước nó lớn. Tuy nhiên cái nhánh này nó bị tắc hoàn toàn. Và nếu so sánh hai bên thì các anh chị sẽ thấy là nhánh bên phải này nó dạng lớn hơn, bên này thì tắc rồi. Và đây là nhánh này thì nhỏ ở khẩu kính bình thường. Đây các anh chị so sánh các cái nhánh động mạch. Alors ici, c'est une angiographie pulmonaire chez le même patient. Đây là chụp DSA ở cùng một bệnh nhân đấy. Et vous voyez l'occlusion de l'artère lobaire moyenne que je vous montrais et ici đây avec cette interruption. Tắc hoàn toàn của cái nhánh động mạch phổi thủy dưỡng. Et regardez, on voit très bien la vascularisation de ces parties du poumon, mais on a un grand vide, un grand trou ici au niveau lobaire moyen. Phần thùy trên thì tưới máu bình thường, phần thùy dưới cũng bình thường, nhưng cái phần của thùy giữa các anh chị thấy nguyên một cái vùng hình tam giác này là gần như không có tưới máu. Et de l'autre côté, regardez, ici on a une sténose.
Ici, artérielle pulmonaire, on a une réduction du calibre transitoire. Ở đây thì chúng ta có một cái cũng có một cái tắc nghẽn và chúng ta sẽ thấy là có cái hẹp long ở đây nhưng mà chỉ thoáng qua thôi. Les flèches, bien sûr. Et en fait, si on fait la corrélation avec le scanner, vous voyez ici l'occlusion de l'artère lobaire moyenne, et puis la petite sténose que je vous montrais, c'est le scanner chez ce patient. Và đây hình ảnh các là cái tính CTA của cái bệnh nhân vừa rồi thì chúng ta thấy cái tắc nghẽn ở đây. Regardez ici la corrélation entre l'artériau et le scanner. Đây là hình ảnh các bạn chỉ thấy cái chỗ này là chính là cái chỗ hẹp ở đây. Tout ça pour dire. Du coup, en fait, le scanner suffit largement à faire le diagnostic et on n'a pas besoin de faire une artériographie pulmonaire pour faire le diagnostic. Ở đây thì cô muốn nhấn mạnh với các anh chị đó là với cái hình ảnh cắt lớp vi tính mà chúng ta quan sát kỹ thì chúng ta đã đủ thông tin để chẩn đoán. Chính vì vậy để chẩn đoán thì chúng ta không cần đến cái chụp DSA, chúng ta để dành DSA cho thầy bệnh can thiệp. La performance diagnostique de l'angioscanner pour la thromboembolie chronique jusqu'au niveau segmentaire, vous voyez une sensibilité entre 92 et 100% et une spécificité entre 95 et 97%. Donc c'est très vraiment un examen avec une importante performance diagnostique, donc pas besoin de faire d'artériographie, le scanner suffit amplement. Ở đây để nhấn mạnh cái vai trò của CTA trong cái chẩn đoán huyết khối một phổi mãn tính, mà cái kỹ thuật này chúng ta có thể khảo sát cho đến tận cái phân thùy luôn, cái động mạch mức độ phân thùy thì với độ nhạy là 92 đến 100% và độ đặc hiệu là 95 đến 97%. Điều đó càng khẳng định là để chẩn đoán thì chúng ta chỉ cần CTA làm thật tốt thì chúng ta có thể chẩn đoán được mà không cần đến DSA. Mais finalement, ce scanner nous donne des données anatomiques. On a des critères indirects hémodynamiques, mais on ne nous donne pas de données fonctionnelles, mais des données anatomiques. Và như vậy thì trên CTA chúng ta sẽ có được cái giải phẫu và các cái cấu trúc của vết thương với hình thái. Riêng về cái chức năng thì chúng ta không thể quan sát được tốt ở trên cái CTA. Alors pour le scanner simple énergie, puisque je vais parler du double énergie après, pour les artères sous-segmentaires comparées à l'angiographie, on a une sensibilité qui reste quand même assez élevée, entre 64 et 70%. Ở đây thì cô đang nói về một cái cách là vi tính mà đến mức năng lượng á, đến năng lượng thì vì tí nữa cô sẽ nói về cái năng lượng kép á. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy có cái độ nhạy là 64 đến 70% cho đến cái động mạch của phân thùy. Alors avec ces renseignements anatomiques, on a envie d'en savoir un peu plus et d'avoir des données fonctionnelles. Et ça va être la place de l'angioscanner en double énergie. Và khi mà chúng ta bắt đầu so sánh, chúng ta muốn quan sát thêm, chúng ta sử dụng cái CTA mà mức năng lượng kép thì chúng ta sẽ có thêm nhiều thông tin hơn. Ce scanner double énergie va nous permettre d'avoir une évaluation non seulement morphologique mais également fonctionnelle avec une cartographie de la répartition de l'iode dans le parenchyme pulmonaire. Ở đây thì các anh chị sẽ thấy rằng là mình đánh giá được cái hình thái của tưới máu của động mạch, nhưng mà đồng thời chúng ta sẽ đánh giá được luôn một phần của chức năng kết hợp trong đấy thông qua việc mình đánh giá cái bản đồ tưới máu của cái nhu mô phổi. Cette technique a une sensibilité qui est très élevée, hein, 96%, et ça va nous permettre de détecter les zones hypoperfusées beaucoup plus petites qu'en scintigraphie, puisque en fait le scanner va avoir une bien meilleure résolution spatiale que la scintigraphie. Và như vậy thì các anh chị sẽ khảo sát cái bản đồ đấy nhờ cái sự iốt nó đến, nó tưới nó đến, là nhờ bản đồ mà chúng ta thấy nó ngấm thuốc như thế nào ở nhu mô, với độ nhạy là 96% và độ đặc hiệu cũng lên đến 76%. Và cái này cho phép chúng ta phát hiện ra được những cái vùng bất thường, tức là giảm tưới máu của nhu mô ở những cái vùng rất là nhỏ, và nó tương tự như cái hình ảnh của scintigraphy, tức là chụp xạ hình của cái nhu mô phổi ấy. Và cái độ phân giải là tốt hơn.
Et cette technique améliore la sensibilité de l'angioscanner classique, bien sûr. Và cái kỹ thuật mức năng lượng đối này thì nó sẽ cải thiện cái độ nhạy của cái CTA cổ điển. Alors ici, vous avez une étude qui avait évalué 60 patients chez qui ils avaient réalisé un scanner double énergie, un cathétérisme droit, qui est la référence pour le diagnostic de l'hypertension artérielle pulmonaire, et la scintigraphie. Il y avait deux lecteurs, et vous voyez qu'avec la technique double énergie, on avait une sensibilité de 100% pour le diagnostic de thromboembolie chronique. Ở đây có một cái nghiên cứu, cô giới thiệu chúng ta có một nghiên cứu về cái giá trị của cái hai mức năng lượng. Thì nghiên cứu đến 60 bệnh nhân hai mức năng lượng và cái catheter, cái để mà mình đường tiêm của mình á, đường tiêm thuốc vào là bên phải. Các anh chị lưu ý đường tiêm thuốc vào trong trường hợp nghiên cứu này là bên phải để mình không bị nhiều tĩnh mạch từ cái đường tiêm bên tay trái mà nó vào đường tim, cho nên là người ta tiêm bên phải. Và so sánh cùng với scintigraphy, tức là cái xạ hình của mô phổi, hai bác sĩ cùng đọc kết quả. Thì với cái CTA mà đồng năng lượng á, đối mức năng lượng, hai mức năng lượng á, thì chúng ta có độ nhạy lên đến 100% để chẩn đoán cái nhồi máu phổi mãn tính, độ đặc hiệu là 95 đến 95 và 87%. Đây là so sánh giữa hai mức năng lượng và một mức năng lượng. Et vous voyez que les performances du scanner double énergie étaient bien meilleures que les performances du scanner classique. Et en fait, les hypoperfusions détectées en double énergie étaient corrélées à l'augmentation de la pression artérielle pulmonaire. Và như vậy thì cái sự lan rộng của cái giảm tưới máu như mô phổi nó tương đương với cái mức độ của tăng áp phổi. Une autre publication où vous voyez simplement, ce qui est important, c'est de voir l'hypoperfusion ici en double énergie. Et en fait, c'était des patients qui avaient bénéficié. Vous voyez ici, on a une hypoperfusion par rapport à cette région-là. Et ces patients, en fait, vous voyez, vous voyez ici à l'artériographie, il y avait une sténose de l'artère pulmonaire et ce patient a eu une dilatation au ballon. Vous voyez avant et après dilatation, où on a un calibre ici de l'artère pulmonaire qui est bien meilleur, et le scanner après dilatation qui montre une perfusion tout à fait correcte comparativement à avant dilatation. Puisqu'en fait, pour cái đàn của cái động mạch phổi nhận cái này nó bị giảm tưới máu, và sau khi mà đạt cái gọi là đặt bóng bơm bóng lên và để nóng cái động mạch phổi mình tắc vào ra, thì bên này là nó cải thiện các cái khẩu kích của mạch máu đến cái DSA. Thì cái hình này là hình CT mà chụp lại sau khi mà can thiệp thì các anh chị sẽ thấy là cái tưới máu hoàn toàn trở về bình thường, tương đương ở các phần mạch và phần bệnh lý. Như vậy là để chúng ta phát hiện chẩn đoán được và can thiệp thì cái tưới máu của mô phổi rất là rõ. Parce que, en fait, pour traiter ces patients, jusqu'à récemment, il n'y avait pas vraiment de traitement efficace pour prendre en charge ces patients. Et se développe aujourd'hui l'angioplastie artérielle pulmonaire, où on peut aller dilater les artères pulmonaires, ce qui permet aux patients de retrouver une vascularisation pulmonaire normale et du coup une oxygénation
meilleure. Donc ici, un autre exemple de patient qui avait une thromboembolie chronique, où vous voyez une dilatation du trou artériel pulmonaire, un ventricule droit qui n'est pas aussi dilaté que ça, mais on voit bien que les artères pulmonaires en proximale sont dilatées de manière relativement importante. Et puis surtout, regardez la symétrie ici au niveau des lobes inférieurs, de la vascularisation pulmonaire ici qui est dilatée et ici qui est quasi inexistante. Alors, ça c'est des images en double énergie, alors, ça fait un peu artificiel, mais en pratique c'est cette image-là qu'il faut regarder. Vous voyez que ici ces zones un petit peu turquoises sont bien vascularisées, tandis que les zones plus bleues en fait sont hypovascularisées, ce qui nous permet de voir exactement où sont les sténoses et quel est le retentissement en fait de ces sténoses artérielles pulmonaires ou de ces occlusions. Donc cette technique en fait nous permet d'avoir non seulement l'information anatomique, mais également l'information fonctionnelle pour l'évaluation chez ces patients. Như vậy thì trên cái hình ảnh của các loại tĩnh hàm mức năng lượng á, chúng ta có thể đánh giá được cả cái hình thái và cả cái chức năng, tức là cái chức năng tưới máu ở đây chúng ta đánh giá được luôn. Voilà le genre d'image qu'on peut avoir. Donc vous voyez, ici c'est une reconstruction de l'arbre artériel pulmonaire. On voit ici bien une sténose et également ici un rétrécissement important. Donc l'idée, ça va être pour prendre en charge ces patients et les traiter, d'aller dilater ces sténoses pour avoir une restauration de la pression artérielle pulmonaire correcte. Đây các anh chị sẽ thấy là có cái hình ảnh của hẹp ở cái vị trí này, cũng như ở đây có vị trí hẹp. Thì với những trường hợp hẹp như thế này thì chắc chắn cái tưới máu nó sẽ bị ảnh hưởng và chúng ta sẽ đánh giá được. Alors la scintigraphie, ça fonctionne également pour faire le diagnostic de thromboembolie chronique, où on va avoir des défauts de perfusion avec une ventilation qui, elle, va être conservée. Où vous voyez, la ventilation est homogène, en revanche, la perfusion est très hétérogène et ça va toucher plusieurs segments du poumon. Các anh chị đây là hình ảnh của cái scintigraphy, tức là hình ảnh của xạ hình của những mô phổi ấy. Thì nếu như trước kia mà không có các cái tính hai mức năng lượng thì chúng ta phải làm xạ hình của những mô phổi để mà đánh giá. Thì các anh chị sẽ thấy là trong nghiên cứu này khi mình so sánh giữa cái xạ hình với lại cái tưới máu, thì ở đấy là trên hình của scintigraphy và các anh chị nhìn thấy cái nửa bên này là đánh giá cái thống khí, còn bên này là đánh giá tưới máu. Thì các anh chị thấy thống khí nó vẫn đều, vẫn được thống khí đầy đủ hết ở cả hai trong phổi. Tuy nhiên bên tưới máu thì nó khác hẳn, nó có cái sự bất thường về rối loạn tưới máu. Et puis également, je vous ai montré au tout début que cette hypertension artérielle pulmonaire avait un retentissement sur les cavités cardiaques droites. Et ces patients, également, on va leur faire
quasi systématiquement des IRM cardiaques avant toute décision thérapeutique pour estimer la fonction cardiaque et les débits intravasculaires. Và với những bệnh nhân như thế này, đặc biệt cái trường hợp bệnh nhân mà lúc nãy tôi có giới thiệu về cái tăng áp phổi và suy tim phải, thì như vậy bệnh nhân này sẽ đã được chắc chắn là đã được chụp cộng hưởng từ tim mạch, và sau đó là có cái quyết định điều trị trước phẫu thuật, chưa phẫu thuật, và điều trị thì sẽ nâng đỡ và sẽ hỗ trợ và sẽ nâng được cái chức năng tim lên, và sau đó đánh giá cái tức là tăng cái tưới máu lên. Alors l'IRM, elle va nous permettre une analyse anatomique et fonctionnelle du cœur droit et de la vascularisation pulmonaire. On va évaluer la fonction ventriculaire droite, on va pouvoir évaluer le septum interventriculaire, mais également on va pouvoir évaluer le flux artériel pulmonaire. Và sau điều trị thì chúng ta đánh giá lại 4 yếu tố. Thứ nhất là phân tích cái giải phẫu và chức năng của tim phải, cũng như là cái tưới máu của nhu mô phổi, tức là cái phân bổ tuần hoàn phổi sau điều trị. Cái thứ hai nữa là đánh giá cái mức độ của chức năng của thất phải. Thứ ba nữa là đánh giá cái vách liên thất bây giờ nó như thế nào, và thứ tư là đánh giá cái trào ngược của động mạch phổi nó có các cái ảnh hưởng gì không theo các cái pha khác nhau. Regardez ici, c'est un patient qui a une hypertension artérielle pulmonaire. Donc le ventricule droit, le ventricule gauche, on voit bien qu'il y a une dilatation ventriculaire droite. Et puis regardez le septum interventriculaire qui est basculé du côté du ventricule gauche par augmentation des pressions au sein des cavités cardiaques droites. On voit bien également sur la côte cavité. Ở đây các anh chị để ý là đây là hình ảnh của một cái cộng hưởng từ tim mạch, và đây là mặt cắt ngang, và đây là mặt cắt 4 buông. Thì trên mặt cắt ngang này các anh chị sẽ thấy là cái phần mà tròn tròn ở bên này là thất trái, còn cái phần to to bên này mà hình tam giác là thất phải. Các anh chị để ý là sẽ thấy cái thất phải này nó giảm lớn hơn rất là nhiều so với thất trái. Đồng thời nếu các anh chị để ý kỹ trong cái quá trình mà theo các cái chu chuyển tim, thì nếu như bình thường thì cái vách liên thất, các anh chị để ý vách liên thất này bình thường thì nó sẽ áp lực ở thất trái nó nhiều hơn, và cái vách liên thất nó sẽ hướng về phía bên thất phải. Nhưng bây giờ các anh chị để ý có những cái thời điểm là cái vách liên thất nó bị đẩy hẳn về phía bên trái. Các anh chị nhìn kỹ nó sẽ thấy cái vách liên thất bị đẩy qua do cái áp lực ở bên buông thất phải nó lớn hơn. Thì dễ hơn nữa các anh chị để ý trên cái hình ảnh 4 buông là cái vách liên thất được nhìn rộng rất là rõ, thì các anh chị sẽ thấy là có những cái thời điểm là cái vách liên thất bị đẩy hẳn về phía bên trái. Này. Các anh chị nhìn được không ạ? Anh chị nhìn được thì gật gật cho em cả. Ok, dạ rồi, cảm ơn cả nhà. Et puis, alors ça, l'image n'est pas très jolie, mais en fait, ça nous permet de faire une analyse des flux dans l'artère pulmonaire et de mesurer la vitesse dans l'artère pulmonaire, dans le tronc artériel pulmonaire, qui est un reflet de la pression artérielle pulmonaire. Đây là cái hình ảnh của một cái súng cộng hưởng từ, hình ảnh hơi khá là khó nhìn. Tuy nhiên là trên cái súng này thì các anh chị sẽ được quan sát được cái dòng phụ ngược của các cái dòng chảy qua động mạch phổi, các cái dòng chảy qua động mạch phổi chúng ta sẽ phân tích. Et puis, chez ces patients qui ont une hypertension artérielle pulmonaire, on peut parfois avoir des petites zones de fibrose du myocarde au niveau de l'insertion du ventricule droit. C'est un peu anecdotique, mais en fait ça se voit assez régulièrement. Mais sur la partie cardiaque, je laisserai Monsieur Pontana vous en parler. Tức là ở đây thì trong trường hợp có cái bệnh nhân có tăng áp phổi mãn tính nhất, thì thỉnh thoảng chúng ta cũng có thể thấy những cái vùng gọi là xơ hóa của nhu mô cơ tim, tức là nhu mô cơ tim bị nhồi máu và bị xơ xéo hóa rồi. Thì đương nhiên là cô nói là cái phần này thì thầy Montana sẽ giới thiệu chúng ta kỹ hơn trong các cái bài về tim mạch. Voilà, simplement pour résumer que l'IRM cardiaque a vraiment sa place dans l'hypertension artérielle pulmonaire. Elle fait partie du bilan classique du patient. Tức là ở đây cô muốn nhấn mạnh lại một cái tóm tắt, đó là trong cái bối cảnh của một cái tăng áp động mạch phổi mãn tính thì cộng hưởng từ nó vẫn có cái vai trò rất là nhất định và rất là lớn trong đánh giá cái bối cảnh chung. Và như vậy là về các hình ảnh của cộng từ để đánh giá tim phải, để đánh giá vách liên thất cũng như là nhu mô cơ tim, và đặc biệt là các cái dòng chảy
thì chúng ta thấy rằng là cộng hưởng từ có vai trò trong cái bi lông để mà chẩn đoán cái nhồi máu phổi mãn tính tăng áp phổi. Et finalement, on peut se demander quelle est la place aujourd'hui de l'angiographie pulmonaire quand on a le scanner, l'IRM. Aujourd'hui, l'angiographie n'est plus requise pour faire le diagnostic de thrombombolie chronique. Ça, c'est important. Và như vậy thì câu hỏi của chúng ta đặt ra đó là cái trục mạch, tức là cái DSA nó còn vai trò vị trí chỉ định như thế nào trong cái bối cảnh của tăng áp phổi mãn tính. Cái điều đầu tiên thì chắc chắn là tăng áp DSA không được chỉ định để chẩn đoán trong cái bối cảnh này. En revanche, elle est toujours nécessaire pour faire la mesure de la pression artérielle pulmonaire. Finalement, c'est le seul moyen d'avoir la vraie pression artérielle pulmonaire. Et puis aussi aujourd'hui pour déterminer la stratégie thérapeutique. Và như vậy thì hai cái chỉ định, hai cái mục tiêu của cái trục mạch đó, thứ nhất là đo chính xác cái áp lực của trong mô phổi, của tuần hoàn phổi, bởi vì chỉ có là đo áp lực phổi trực tiếp ở trong này thì mới là chính xác nhất. Và cái thứ hai là chúng ta có cái chiến lược để mà điều trị cho bệnh nhân này. Donc toujours la même tiré du même article, vous voyez que aujourd'hui le bilan de ces patients repose beaucoup sur le scanner et notamment le scanner double énergie et l'IRM cardiaque qui va permettre aussi bien le diagnostic et la classification que l'évaluation pronostique et le monitorage du traitement pour la prise en charge de ces patients. Và như vậy thì cũng trong cái bài báo lúc nãy đấy thì chúng ta sẽ thấy rằng là đối với các phương tiện để mà chẩn đoán cũng như định hướng điều trị thì quan trọng nhất vẫn là cái các đặc biệt tính hai mức năng lượng để chúng ta chẩn đoán và có thể xác định cái định hướng. Và tiếp theo nữa đó là cộng hưởng từ, ça c'est sin IRM, tức là cái cộng hưởng từ tĩnh mạch mà đặc biệt là có cái chuỗi xuống cine để chúng ta quan sát cái sự vận động của thành tim. Et vous voyez que la scintigraphie de ventilation-perfusion, finalement, elle ne sert que pour le diagnostic et la classification, mais absolument pas pour le pronostic ou le monitorage du traitement. Và như vậy thì chúng ta sẽ thấy rằng cái vai trò của các cái kỹ thuật này trong chẩn đoán cũng như cái tiên lượng rất là lớn. Donc en conclusion, même si le cathétérisme cardiaque droit, l'angiographie reste le gold standard pour mesurer la pression artérielle pulmonaire, aujourd'hui le dépistage et le bilan morphologique se fait par scanner, avec notamment la possibilité d'avoir une évaluation fonctionnelle avec l'imagerie de perfusion en double énergie, et l'IRM a un vrai apport en pré-thérapeutique et surtout aussi pour le suivi des patients. Và như vậy thì trong cái bối cảnh, để mà tổng kết lại thì trong cái bối cảnh của tăng áp phổi mãn tính thì chúng ta thấy rằng là cái điều đầu tiên đó là nó vẫn còn một cái giá trị của cái chụp mạch trong cái đo áp lực của vùng thất là chuẩn vào. Tuy nhiên để mà sàng lọc cũng như là chẩn đoán với cái chẩn đoán về hình thái thì chúng ta có thể làm được trên scanner, và đặc biệt là để đánh giá chức năng thì chỉ cần hình ảnh tưới máu, tức là các cái tính mà tưới máu thì chúng ta đã có thể đánh giá được cái chức năng tưới máu của cái nhu mô phổi, của hệ phổi. Và cuối cùng thì cộng hưởng từ phổi nó có vai trò rất lớn trong trước điều trị cũng như là theo dõi trong bối cảnh bệnh nhân này. Voilà, je vous remercie. Et voilà. Chúng ta đã nói qua đây thứ nhất thì không biết là anh chị có thắc mắc hay có câu hỏi gì không, chúng ta có gì khó thì mình hỏi liền. Thì nhiều bài nhiều cái